điểm máy bay lạ lạ gì Việt Nam Airlines cai tiêm một kho vận động những này chỉ có bao nhiêu cái này chỉ có bao nhiêu cái này đất người này nó về bao nhiêu to đúng không? Nhưng mà hiện chưa bao giờ phải đánh chuỗi chuyện và chế độ im lặng cho đến khi khách rời khỏi máy bay. Các thiết bị điện tử tắt xanh phải được cất gọn khi máy bay bắt đầu di chuyển ở khi cấp hạ cánh. Quý khách không tự ý mở cửa máy bay khi không có yêu cầu của đi để tránh gây mất an toàn và bị phạt tiền theo quy định. Quý khách có thể đọc các tạp chí điện tử về kinh tế, du lịch, phong cảnh. Sử dụng tai nghe. Hoặc dưới ghế phía trước, không để hành lý trên lối đi và khu vực cửa. From the aisle are the emergency exits. Tại mỗi cửa thoát hiểm đều có các đèn bảng hiệu lối thoát hiểm. Trong khoang khách có 8 cửa thoát hiểm, 2 cửa ở phía trước, 4 cửa ở giữa, 2 cửa phía sau. Quý khách vui lòng chú ý cửa thoát hiểm gần nhất đối với mình. Xin lưu ý, cửa thoát hiểm gần nhất có thể ở phía sau vị trí ngồi của quý khách. In the cabin, there are 8 exits, 2 at the front, 4 at the middle, and 2 at the rear. The exit line signs located in the ceiling at each exit area. Túi, mặc choàng qua đầu, thắt chặt dây áo quanh eo. In case of water evacuation, remove the line.